Trở lại với kênh Mancuta. Hôm nay mình sẽ giới thiệu slime để tuần sau mình làm như video trước mình đã nói. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu slime nha. Thì slime của mình đây, các bạn giờ là biết rồi đúng không? Tại vì mấy slime này coi trên mạng khá là nhiều, nhưng mình cũng muốn quay lại cho các bạn dễ hiểu hơn nha. Đây, slime làm từ bột năng. Thì mình sẽ nói trước nguyên liệu luôn nha. Thì là một đồ đựng, một đồ khuấy, nước và bột năng nha. Đây, làm đây, này mình mới nấu xong. Còn hơi dính tay tại mình chưa đổ dầu xả. Và mình quên là nguyên liệu cần dầu xả nữa nha các bạn. Thì ở đây mình hết dầu xả rồi, cho nên hơi dính xíu nha. Chơi rất đã. Thì đây là slime. Thì sao mình sẽ làm nha. Tạm biệt các bạn, nhớ đăng ký và subscribe kênh Mancuta để lấy thêm những cách làm slime mới nhất từ trang của mình nha. Tạm biệt các bạn.